Xin chào các bạn. Xin chào các bạn. Hôm nay tôi sẽ hướng dẫn các bạn gỡ gỡ cái lỗi không thể lưu được trong phần mềm thiết kế AutoCAD. Các bạn mở cái file lên. Các bạn sẽ xem những cái lỗi. Đây là cái lỗi. Cái lỗi này nó không có save được. Không có mở cái phần save và open ra. Đó. Khi mà nó không có mở cái phần kia, phần open save open ra thì chúng ta cũng rất là khó save, rồi đặt tên rồi chọn những cái phần mà chúng ta muốn save á, thì nó rất là khó khăn. Rồi bây giờ chúng ta sẽ gỡ cái lỗi của nó. Ngoài cái lỗi save các bạn không save được, còn thêm một cái lỗi nữa là không mở được. Chúng ta bấm vào mở file cũng không được, nó sẽ hiện những cái dòng như vậy này. Rồi chúng ta bấm vào mở new cũng không được. Để sửa lỗi, chúng ta sẽ nhập vô chỗ comment file, dear, enter, nhập một vô, enter. Rồi đó, bây giờ chúng ta đã mở được rồi đó. File mới, ok, save, ok. Đó, các bạn save gì đó. Đó, sau khi chúng ta mở được cái phần mà save, phần mở file mới và phần mở file có sẵn, thì lúc này chúng ta có thể thoải mái chọn. Cảm ơn các bạn đã theo dõi. Hẹn gặp lại ở những cái bài sau.